Thì còn chăn để làm cái gì nữa? Đúng không? Đúng không nào? Đúng không? Ôm nhau ấm rồi, đạp hết cả chăn ra ngoài rồi thì còn thì bây giờ em thì phải đắp chăn thì bây giờ chẳng nhẽ em thì nào và em ôm thì em không làm được. Em không ôm con trai ngủ được chưa? Thế bây giờ đây là ôm ấm rồi, chăn ấm đệm êm đây này. Chăn không ấm thì đã có người sưởi ấm đây rồi. Ôm nhau thắm thiết thế này, ấm như thế này. Đấy, thì cần gì phải đến chăn nữa đúng không? Thì bây giờ thì ôm nhau ấm rồi, thì em có một thân một mình thì em phải có chăn, không thể mà để mà em lạnh em ngủ sao được. Đúng không ạ? Đúng không ạ? Mọi người cho em hỏi đúng không ạ? Đúng.